Chúa hứa đối với những người mà con tin nơi Ngài sẽ ban cái sự sống đời đời cho người đó, và Ngài sẽ kêu và Ngài sẽ làm cho người đó tỉnh thức trở lại. Đó là lời mà tôi muốn chia sẻ với quý vị buổi sáng hôm nay. Amen. Amen. Và các em có anh và các em bởi vì chia sẻ về mẹ thân yêu của chúng ta, xin chia sẻ về mẹ chúng ta. Tôi xin đọc danh sách những email đã chia buồn cùng với gia đình chúng tôi. Trước hết là những email gửi từ Việt Nam. Mục sư Trần Công Tấn và hội trưởng của Giáo hội Cơ đốc Việt Nam ở Việt Nam và tất cả các tín hữu Cơ đốc Phục Lâm ở Việt Nam đã email qua để chia buồn. Mục sư Trương Công Hoàng, Hội Thánh Cơ đốc Phục Lâm ở Vòng Nho. Mục sư Dương Quang Thoại, Hội Thánh Cơ đốc Phục Lâm ở Cần Thơ. Mục sư Nguyễn Quốc Thái, truyền đạo Nguyễn Xuân Ti ở Gò Công. Truyền đạo Trương Hồng Hải ở Phú Hòa, Tuy Loan. Truyền đạo Dương Thị Hồng Lạc ở Sa Đéc. Thầy Phạm Công Quỳnh, đại diện các cựu giáo chức. Cô Tiêu Thị Lê, Trần Văn Bé, đại diện cựu học sinh trường Cơ đốc Phục Lâm. Lê Tấn Mạnh, thay mặt tất cả gia đình của chị Bạch ở Việt Nam. Trang Phượng là các con của Nguyễn Vĩnh Hải, là con đầu của bà cụ, gọi điện thoại qua thay mặt tất cả các người con của Nguyễn Vĩnh Hải, anh Nguyễn Vĩnh Hải ở Việt Nam. Và ở tại Mỹ, gia đình mục sư Phạm Thiện ở Hội Thánh Cơ đốc Phục Lâm ở Florida, gia đình mục sư Phạm Xuân Nghĩa ở Florida, bà mục sư Phạm Trường Thanh ở Florida, gia đình bác sĩ Trần Quy Tuấn ở Florida, cô Nguyễn Thị Phước và gia đình ở Florida, gia đình mục sư Phạm Ngọc Gia là Hội Thánh Cơ đốc Phục Lâm ở San Jose, người đã làm phép baptêm cho bà cụ. Vì sức khỏe hôm nay ông không thể đến được nhưng có gửi một vòng hoa đến trong hội thánh. Trên đây thì có 2 vòng hoa của hội thánh Oakland và hội thánh San Jose cũng chia buồn cùng bà cụ. Gia đình mục sư Nguyễn Khắc Vinh và hội thánh El Monte ở miền Nam California. Gia đình mục sư Nguyễn Xuân Sơn và hội thánh ở Seattle. Cô Phạm Lương Minh ở hội thánh El Monte cùng với các anh chị em trong nhà là hoa hậu ở hội thánh New Vitas. Có rất nhiều người cũng phúng điếu và gửi hoa để chia buồn cùng gia đình chúng tôi. Chúng tôi chân thành cảm tạ những điều đó. Ông Sam và gia đình thân phụ của là Xuôi Gia của anh Nguyễn Minh Lâm ở đây cũng có gửi lời chia sẻ. Ai ở Florida và rất nhiều những người khác có liên lạc với chúng tôi cũng đã chia buồn. Thành ra chúng tôi chân thành cảm tạ tất cả những người đấy. Trước khi tôi mời tất cả những ai mà muốn có một vài lời chia sẻ thì tôi xin chia sẻ trước. Mẹ thương của con, như mỗi tối con thường gọi điện thoại cho mẹ và mẹ con mình thường nhắn nhủ với nhau. Chết chỉ là một giấc ngủ thôi. Ngày trưa tái lâm, chúng mình sẽ được về với Đức Chúa Trời và ở đời đời kiếp kiếp với Chúa. Mẹ nói với con là mẹ sẵn sàng bất cứ lúc nào rồi. Bây giờ mẹ không còn đau nhức nữa. Mẹ có sự bình an. Chúng mình sẽ được gặp lại nhau trong ngày Chúa tái lâm. Trong Kinh Thánh sách Giăng đoạn 11 câu 25, Đức Chúa Giêsu có phán rằng ta là sự sống lại và sự sống, kẻ nào tin ta thì sẽ sống mặc dầu đã chết rồi. Mẹ đã tin và mẹ đã chấp nhận Chúa là đấng cứu thế của đời mẹ. Thật là một điều quá tốt. Mẹ có biết là hôm nay Chúa Giêsu cũng khóc không? Chúa cũng thương mẹ nhiều lắm đó. Chúa thương mẹ nhiều hơn là chúng con thương mẹ. Ở trong sách Giăng có nói trong đoạn 11 câu 35, Chúa Giêsu khóc. Ngày Chúa tái lâm,
with us, and we will live eternal life with Him. Man, you said that I'm ready. Dearest man, no, you don't have any more ache. You don't have any more pain. The day that Jesus is coming back very, very soon, and we will be together soon, man. We will see each other again when Jesus comes. John 11:25, Jesus said to her, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die. Man, you already accept Jesus as your Savior, as your Redeemer. That is so wonderful. Dearest man, do you know that Jesus loved you very much? Jesus wept today too. He said in the Bible, in the book of John, chapter 11 and verse 35, one day soon, Jesus comes back. He will call you out with a very loud voice, man. He will say, don't even come out. Just like he called in the loud voice for Lazarus. Good night, man. Sleep well. I love you very good. Suốt mấy tuần lễ qua, tất cả gia đình chúng tôi, anh chị em chúng tôi và cả những bạn bè thân hữu ở nhà thờ Holy Family chúng tôi ở San Diego, chúng tôi có những nhóm đọc kinh cầu nguyện và thường xuyên suốt mấy tuần qua chia buồn và đọc kinh cầu nguyện cho mẹ vợ của chúng tôi. Và bản thân tôi xin chân thành chia buồn cùng hiền thê của tôi và tất cả các anh chị em bên vợ của chúng tôi. Trước hết thì tôi xin có lời cảm ơn tất cả mọi người đã có mặt hôm nay để đưa tiễn mẹ tôi và sẽ có vài lời nói về mẹ tôi. Việt Nam hồi xưa có tục lễ bông hồng cài áo. Vào ngày lễ Vu Lan và Ngõ Hiếu thì nếu người mẹ còn, người con sẽ được đeo một bông hoa màu hồng hay là một đóa. Nếu người mẹ qua đời thì người con sẽ đeo một bông hoa màu trắng. Hôm nay anh chị em chúng tôi bị đeo bông hoa màu trắng. Điều đó làm cho tôi rất buồn và tủi thân. Hôm nay là một trong những ngày đen tối nhất trong cuộc đời của tôi. I'm sorry I cannot continue. I will ask my husband Doug to read the English translation of what I meant to say today. First of all, on behalf of Kim and myself, we would like to thank everybody who came here today to visit our mother for the last time and pay their respects. So this is the English translation of what Kim intended to say about her mother. And I will read this in the first person as if I had heard. In Vietnam, when I grew up, there was a custom of wearing a flower on your lapel at Vu Lan, a day to honor parents or remember parents. On that day, if your mother was still alive, you got to wear a red or a rose flower. If your mother was deceased, you wore a white flower. Today, my siblings and I must wear a white flower. This makes me extremely sad. Today is one of the darkest days in my entire life. I've tried to comfort myself that even though Mother is not here, the great lessons that she taught me in life are still with me. The first great lesson she gave me was courage. She was a woman of tremendous strength and courage. She survived through 4 decades of nearly constant war with many periods of destitution. After the war, when I was 18,
my family became impoverished. And for the first time in my life, I had to put my books aside to learn how to wear a yoke, to carry baskets of wood, plus various odds and ends to sell in the market. Of course, I cried. My mother said, "Come on now, this is not much. There will be obstacles in life, and you have to be resilient." Those words followed me over the years until now, and yes, she was a model, a very resilient woman. The second lesson that she taught me was to work hard. Mother was always as busy as a bee. She liked to occupy herself. It could be intellectual work, such as teaching or reading, or it could be laborious work, such as working in the field or knitting the many sweaters for the many people in her big family. Whatever she did with enthusiasm and always tried the best. Even into her 90s, she still worked for herself and worked in the garden. The third lesson was her thirst for knowledge. She always wanted to improve herself and always wanted to learn something new. At 81 years old, she took the opportunity to go back to college, and I remember her wearing a big backpack, red, of course, and this was the time when students still had to carry stacks of heavy textbooks to school. Her backpack was almost as big as she was. She was only 5 feet tall. And that little old lady, off she ran from one class to another, happily declaring how fantastic it is to be able to go to school. Oh, Mother, she had such a wonderful spirit. Since she passed away, questions that I thought I had already understood, had resolved long ago, have come back to haunt me. Questions such as, where do we go after death? Is there a soul? Where does the soul go? Will I ever see my mother again? Religion has tried to answer these questions, and science has tried to answer these questions. At this moment, what I feel is a great loss, an empty hole in my heart. However, I feel that my mother's spirit, that wonderful spirit, will always be here with me for the rest of my life. Xin kính chào quý vị, thưa mọi người. Tôi quên giới thiệu, tôi là con trai thứ ba của mẹ tôi, người con thứ tư trong gia đình. Được anh Bình thì tôi cho phép nói chuyện. Ngày tôi lúc qua Mỹ, tôi có nhận được một bà mẹ nuôi, nhưng không được lâu đâu. Trong gia đình bà có những người anh, em rất thương tôi. Hôm nay cái người anh tới đây, tôi đến mẹ tôi. Anh mới đủ được. Có vài lời muốn nói, tôi cũng thưa sự quý vị. Xin mời anh. Kính thưa tham gia, xin cầu nguyện linh hồn của cụ Đỗ Thị Vĩnh gửi nhau Thánh Chúa. Tôi những được đại diện cho gia đình của toàn thể anh em chúng tôi. Có chị tôi là Nguyễn Thị Huệ, các em tôi với các gia đình, các cháu. Nguyễn Thị Đài, Nguyễn Quốc Khánh, Nguyễn Quốc Vinh, Nguyễn Thị Mỹ, Nguyễn Thị Đức và Nguyễn Đức Hùng. Kính thưa anh Nguyễn Bá Hùng, kính thưa tất cả quý vị trong toàn quyền. Chúng tôi lên đây để tỏ một lời cầu nguyện cho cụ bà là
thân mẫu của anh Nguyễn Bá Hùng, cũng là đại thân nhân của gia đình chúng tôi. Anh Nguyễn Bá Hùng đã đưa mẹ tôi và hai em ra khỏi Việt Nam đúng ngày 30 tháng 4. Kính thưa Tam gia, I'm sorry. những cái ân nhân, I would like to add 5 more. những điểm đó không bao giờ quên được trong gia đình chúng tôi. And then I would like to say that Thưa anh Nguyễn Bá Hùng và thưa tất cả mỗi lần đưa bàn tay ra nhìn thấy mẹ tôi để vào trong tim tôi, tim đập, tôi biết là tôi có mẹ. Và tôi cũng nghĩ rằng là anh Hùng và tất cả mọi người khi nhìn cái bàn tay của chính mình, đó là sức sống, đó là truyền tiếp của mẹ của mình và của dòng họ mình. Và đợt bàn tay với tim mình còn đợt để biết là họ là sức sống mà thân mẫu, thân phụ sẽ truyền tiếp. Và những con cái cũng như vậy. Mẹ già như chuối ba hương, như xôi nếp một, như đường như nóng. Không có cái gì quý bằng, ngon bằng và thấm thía bằng những câu như vậy. Tuy nhiên giờ đây, trong cái san cảnh này, một bông hồng trắng nó cài lên. Trước đó cho tôi và cho gia đình tôi, và bây giờ cho anh Nguyễn Bá Hùng tất cả quý vị trong gia đình. Sinh quý, tử quy, đó là sự vô thường. Tuy nhiên, sự mất mát nào cũng là một sự mất mát và thương tiếc, thương mến. Khi nhận được tin cụ bà nằm trong bệnh viện thì chúng tôi cũng là bên Phật giáo, chúng tôi cũng đã dâng lời cầu nguyện để cho cụ được tai qua nạn khỏi. Và khi nhận được tin, cụ đã bình yên trong nhang Thánh Chúa, chúng tôi cũng dâng lời cầu nguyện. Và hôm nay tất cả gia đình chúng tôi, anh em chúng tôi đến đây để dâng lời cầu nguyện cuối đến cụ bà, cầu nguyện cho linh hồn của cụ bà có một kỷ niệm hưởng nhang Thánh Chúa, và xin cầu nguyện cụ bà gia trì cho tất cả anh chị của gia đình anh Nguyễn Bá Hùng được họ sự an lành. Xin được kính cảm ơn một lần nữa, kính cảm ơn đại ân nhân Nguyễn Bá Hùng và tất cả gia đình của cụ bà đã có anh Nguyễn Bá Hùng giúp cho chúng tôi. Xin kính cảm ơn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.